Ở trên tay của tôi bây giờ đó là con Galaxy A35. Và nói thật với các bạn là trước khi làm về con máy này thì cá nhân tôi cũng đã suy nghĩ khá là nhiều rằng không biết có nên làm hay không. Bởi vì hai lý do sau. Đầu tiên đấy chính là số lượng bán ra của con này ở thời điểm hiện tại nó cực kỳ ít luôn. Gần như là rất ít hàng để cho các bạn có thể mua được. Khi mà tôi tham khảo ở bên Sephornet ấy, thì các bạn gần như là còn không mua được hàng mới nữa cơ. Bởi vì giá hàng mới cũng khá là cao. Còn nếu như mà các bạn muốn mua hàng mới ở trên Shopee thì cũng được. Giá hàng mới ở trên Shopee thì cũng chỉ loanh quanh đến tầm khoảng là hơn 5 triệu một thôi. Còn mua ở những cái đại lý thì giá của nó sẽ loanh quanh tầm khoảng là hơn 6 triệu. Anh em mua những cái hàng cũ đẹp thì có thể là sẽ về đâu đấy đầu 5 triệu, hơn 5 triệu một tí. Cái lý do số 2 đấy chính là chính vì mức giá của nó luôn. Với cái mức giá rơi tầm khoảng là từ 5 cho đến 6 triệu thì ở thời điểm hiện tại chúng ta có quá nhiều sự lựa chọn các bạn ạ. Nếu như mà các bạn cố được thì các bạn hoàn toàn có thể mua Galaxy A36 với khá là nhiều những cái nâng cấp mà mức giá của nó cũng chỉ chênh lệch đến tầm khoảng là vài trăm nghìn mà thôi. Còn nếu như mà các bạn không cố được thì các bạn hoàn toàn có thể mua Meizu Lucky 08 này, các bạn hoàn toàn có thể mua Redmi Note 13 Pro 5G. Đấy, nói chung là trong tầm giá này thì có khá là nhiều sự lựa chọn. Nó cũng ngang tầm hoặc thậm chí là ngon hơn so với cả Galaxy A35. Tuy nhiên cho đến khi mà tôi cầm trên tay con máy này ấy, thì cá nhân tôi lại có khá là nhiều cảm hứng để nói về con máy này. Do đó đây sẽ là một cái video mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về Galaxy A35 sau khoảng thời gian hơn 1 năm kể từ khi nó ra mắt. Thì liệu con máy này nếu như mà các bạn tìm mua nó có còn xứng đáng ở trong năm 2025 này không nhá. Rồi, cái điểm đầu tiên mà chúng ta cần phải nói đến chắc chắn rồi sẽ là phần thiết kế. Galaxy A35 nó vẫn có một cái thiết kế rất là đẹp, rất là đặc trưng của nhà Samsung. Và đây cũng là cái dòng A cuối cùng mà chúng ta vẫn còn cái phong cách thiết kế camera như thế này. Từ đời A36, A56 trở đi ấy, thì chúng ta sẽ có nguyên một cái đảo camera rồi. Tất cả mọi thứ nó sẽ chụm lại với nhau chứ nó sẽ không còn tách ra như thế này nữa. Và tôi tin chắc rằng là nhiều người vẫn thích cái kiểu camera được tách ra như thế này hơn. Nó mang lại một cái độ nhận diện thương hiệu Samsung cực kỳ lớn luôn. Và cái điểm cộng của Galaxy A35 trong cái tầm giá của nó đấy chính là chúng ta vẫn có phần mặt lưng được làm từ kính nha. Do đó anh em nhìn này, trời ơi, nó đổ bóng tè le luôn. Nhưng mà bù lại khi mà chúng ta cầm ở trên tay thì nhìn nó cũng sẽ sang hơn so với những cái mặt lưng nhựa giống như là những cái thế hệ trước. Còn tất nhiên là khung viền của con máy này vẫn sẽ chỉ là khung viền nhựa thôi. Chúng ta vẫn sẽ không có khung viền kim loại đâu. Khung viền kim loại thì chỉ trên dòng A55 hoặc là A56 thì chúng ta mới có thôi các bạn ạ. Nhưng chúng ta vẫn sẽ có một cái đặc điểm nhận diện thương hiệu của dòng A, đấy chính là Keys Island. Đấy, tức là chúng ta vẫn sẽ có một cái phần nhô lên ở những cái phím bấm vật lý như thế này, giúp những cái thao tác khi mà chúng ta bấm phím ấy nó cũng sẽ dễ dàng và tiện lợi hơn rất là nhiều. Còn về phần màn hình cũng là một cái điểm mà cá nhân tôi khá là ưng. Tất nhiên là màn hình của con Galaxy A35 này nếu như mà so với cả những cái máy đến từ Trung Quốc như kiểu là Meizu hay là Xiaomi ấy, thì khó có thể sánh bằng được. Bởi vì anh em nhìn đi, cái viền màn hình của nó khá là dày đúng không? Tuy nhiên có một cái điểm cộng ở trên màn hình của Galaxy A35 vẫn còn tồn tại đến thời điểm hiện tại. Đấy chính là nó được trang bị tấm nền, đấy chính là Super AMOLED. Và cá nhân tôi đánh giá rất cao cái tấm nền này luôn. Nhờ đó thì những cái trải nghiệm khi mà chúng ta xem phim, khi mà chúng ta video, đặc biệt là những cái video mà nó có hỗ trợ nội dung HDR như thế này ấy, nó nhìn đẹp dã man luôn các bạn ạ, nhìn nó rất là sướng vào mắt luôn. Bên cạnh đó thì Galaxy A35 chúng ta vẫn sẽ có độ sáng là hơn 1000 nit và tần số quét của nó sẽ là 120 Hz. Nói chung những cái thông số này nó khá là phổ thông và nó cũng gần như là vừa đủ với nhu cầu sử dụng của đại đa số mọi người rồi. Kích thước màn hình của Galaxy A35 sẽ là 6,6 inch. Kích thước này thì nó sẽ nhỏ hơn so với cả A36 một tí. A36 thì kích thước của nó sẽ là 6,7 inch. Vậy nên là về mặt cơ bản thì cái sự chênh lệch nó sẽ không quá nhiều đâu. Quan trọng là cái cảm giác cầm nắm nó khá là vừa tay, cầm gọn. Và tất cả mọi thứ liên quan đến màn hình, từ khả năng hiển thị này, tần số quét này cho đến cả độ sáng thì cá nhân tôi khá là chiêm ưng và khó có thể đòi hỏi được hơn ở trong phân khúc mức giá này. Chỉ có một điểm mà nó sẽ hơi ga mắt một tí, đấy chính là cái viền màn hình của nó hơi dày một tí mà thôi. Yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về mặt hiệu năng. Thì trên thực tế nhá, hiệu năng của Galaxy A35 không hề tệ một tí nào. Ok, tôi đồng ý với các bạn, đấy chính là trang bị bên trong Galaxy A35 sẽ là con chip Exynos 1380. Và rất nhiều người sẽ có cái thành kiến liên quan đến con chip Exynos đến từ nhà Samsung. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại sau khoảng hơn 1 năm ra mắt ấy, thì tôi thấy là con chip này nó cũng đã tối ưu ngon hơn rất là nhiều so với thời điểm trước kia rồi. Ví dụ như khi tôi chấm điểm AnTuTu thì điểm số của nó cũng khoảng hơn 600.000 điểm. Và cái điểm số này nó cũng ngang với cả Snapdragon 7S Gen 2 trang bị ở bên trong Redmi Note 13 Pro hay là Meizu Lucky 08 luôn.
Do đó về mặt cơ bản là cái phần hiệu năng của nó không hề yếu một tí nào nha các bạn, nhất là khi chúng ta so sánh ở trong tầm giá này. Nhưng cái điểm mà tôi thích nhất đấy chính là con chip này nó sẽ tối ưu rất ngon cho những cái dòng máy đến từ nhà Samsung. Ví dụ như đây, anh em có thể thấy là cái nhiệt độ của nó chỉ tăng có 0,3 độ C mà thôi. Và kể cả khi xong cái bài chấm AnTuTu này thì cái nhiệt độ của nó vẫn là từ 37,4 độ C, chỉ tăng nhẹ lên là 37,7 độ C mà thôi. Và tôi cam đoan với các bạn luôn là nhiệt độ tỏa ra từ con chip này nó sẽ mát hơn rất là nhiều so với cả con chip đến từ nhà Snapdragon hoặc là Dimensity trong cùng phân khúc giá này luôn. Do đó anh em hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng thoải mái mà không lo bị nóng máy hay là hao pin đâu nhá. Còn về khả năng chơi game thì ở đây tôi cũng đã test khơi khơi những tựa game rồi. Ví dụ như là với tựa game PUBG Mobile thì ở trong phần cài đặt đồ họa ấy, các bạn hoàn toàn có thể bật được tối đa, đấy chính là FPS cực độ, tức là 60 FPS. Tất nhiên lúc này thì các bạn sẽ cần phải giảm đồ họa xuống mức mượt. Còn nếu như mà các bạn tăng đồ họa cao nhất thì các bạn hoàn toàn có thể tăng tối đa đến tận là HDR. Lúc này thì FPS của nó xuống là 40. Thì cá nhân tôi thấy đây cũng là một cái mức khá tốt để cho các bạn có thể chơi tựa game PUBG này rồi. Còn nếu như mà anh em muốn mượt, anh em muốn kiểu leo rank các thứ ấy, thì hoàn toàn có thể giảm xuống mức mượt để chơi 60 FPS nó sẽ ngon hơn rất nhiều. Tất nhiên là nếu như mà so về khả năng tối ưu với cả những con máy khác như kiểu là Meizu hay là Xiaomi thì nó sẽ không bằng, bởi vì Snapdragon kiểu gì nó cũng sẽ được tối ưu cho khả năng chơi game tốt hơn so với cả Exynos. Nhưng về mặt cơ bản với những cái trải nghiệm chơi game ở trên con máy này thì tôi thấy nó khá là ngon. Tất cả những cái tựa game tầm trung trở xuống như kiểu là PUBG hay là tốc chiến thì các bạn hoàn toàn có thể chơi một cách cực kỳ thoải mái luôn. Nhất là đối với tựa game tốc chiến thì các bạn hoàn toàn có thể chơi ở mức FPS là 120 luôn. Điều mà không phải con máy nào trong cùng phiên khúc mức giá này cũng có thể làm được nha. Ví dụ như nếu như mà các bạn đã xem cái video mà tôi review con Meizu Lucky 08 ấy, thì mặc dù bên ngoài setting bật được 120 nhưng vào trong game thì chỉ lên tối đa được là 60 thôi. Nhưng con máy này các bạn vào trong game vẫn có thể lên được 120 FPS luôn, khá là ngon. Thậm chí là nếu như mà các bạn muốn chơi những cái tựa game nặng hơn như kiểu là Genshin Impact thì các bạn vẫn có thể chơi ngon để cho con máy này. Tất nhiên setting của chúng ta sẽ giảm về mức là thấp nhất và FPS của nó sẽ duy trì đâu đấy tầm khoảng là từ 50 cho đến 60, một con số quá ngon để cho các bạn có thể cày game Genshin Impact ở trên Galaxy A35 rồi. Do đó về mặt hiệu năng thì tôi thấy là con máy này nó cũng không hề yếu tí nào so với cả những cái đối thủ khác trong cùng phân khúc mức giá này. Thậm chí nếu như mà các bạn biết cách săn sale mua những cái lúc mà ngày đôi ấy, thì giá của nó nhiều khi còn về đầu 4, tức là có tới tầm khoảng là 4 triệu 9, 5 triệu thì nó quá ngon cho Galaxy A35 luôn các bạn ạ. Bên cạnh đó thì Samsung họ cũng cam kết update đến tận là 4 phiên bản Android và cá nhân tôi cũng đã nâng cấp lên One UI 7.0 mới nhất ở trên con máy này rồi. Và chắc chắn là trong thời gian sắp tới Galaxy A35 cũng sẽ được nâng cấp lên One UI 8.0 mà thôi. Do đó là anh em hoàn toàn có thể yên tâm là sử dụng được một vài những cái tính năng mới nhất của Samsung ở trên những cái phiên bản One UI mới nhất. Và dựa vào những gì mà Samsung cam kết như thế này thì anh em hoàn toàn có thể sử dụng trong thời gian ít nhất là từ 2 cho đến 3 năm nữa, khá là thoải mái luôn. Yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn là về camera của Galaxy A35. Và đây là cái điểm gần như là sẽ không khác biệt gì nhiều so với cả Galaxy A36 luôn. Chúng ta vẫn sẽ có 3 camera, với camera chính là 50 megapixel, camera góc siêu rộng là 8 megapixel và cuối cùng là camera macro với độ phân giải là 5 megapixel. Còn về chất lượng ảnh chụp thì giống như tất cả những cái bức ảnh khi các bạn đang xem ở đây, trong điều kiện đầy đủ sáng ấy, thì cái điểm mà tôi thích nhất ở trên điện thoại Samsung nói chung luôn, đấy chính là nó luôn luôn cho một cái màu sắc rất là tự nhiên và hài hòa. Và cái màu sắc này thì nó gần nhất với cả mắt người mà chúng ta nhìn. Đây cũng là một cái điểm khiến cho camera của Samsung khác biệt với cả các hãng điện thoại đến từ Trung Quốc. Bởi vì các hãng đến từ Trung Quốc thường đa số là sẽ dùng AI, dùng thuật toán để can thiệp vào màu sắc. Tôi thì không thích cái kiểu như vậy, trông nó nện mắt mà trông nó kiểu nó khó chịu lắm. Còn màu sắc ở trên Galaxy A35 chụp nó vẫn khá là ok nha. Độ chi tiết ở trong ảnh tất nhiên nó sẽ chỉ dừng ở mức tốt thôi, nhưng quan trọng nhất là khi mà các bạn zoom lên một chút thì nó vẫn không hề bị vỡ một tí nào. Do đó các bạn hoàn toàn có thể yên tâm để đăng lên mạng xã hội vẫn được. Khi mà các bạn chụp ảnh trên zoom smartphone ấy thì nó khá là ổn ở trong tầm giá này, cũng không tệ một tí nào. Tất nhiên là đôi khi nó vẫn xóa hơi lẹ một tí, nhưng đấy chỉ là khi nào mà các bạn soi kỹ mà thôi. Còn nếu như mà chúng ta nhìn một cách tổng quan ấy, thì nhìn nó vẫn khá là ok. Khi mà các bạn quay video thì cá nhân tôi rất thích khả năng quay video ở trên Galaxy A35, bởi vì chúng ta quay được độ phân giải là 4K 30 fps và chúng ta cũng có luôn cả hỗ trợ chống rung quang học OS luôn. Vậy nên là cái video ở trong điều kiện đầy đủ sáng, các bạn nhìn đi, cái độ chi tiết của nó rất tốt luôn, mà khả năng chống rung ngon. Vậy nên là dù tôi đi bộ thì khung hình nó vẫn được ổn định, không hề bị rung lắc một tí nào. Khi mà tôi chụp ở trong điều kiện thiếu sáng, đây là một cái điều kiện khá là khó, thì tất nhiên là một con máy thuộc phân khúc tầm trung giá rẻ, tầm này là giá rẻ rồi các bạn ạ, chứ không còn là tầm trung nữa, thì nó vẫn sẽ hơi no một tí ở những cái vùng tối, ví dụ như là nền trời này hoặc là nền đường. Với những cái điều kiện mà cái nguồn sáng của nó quá mạnh hoặc là quá phức tạp ấy thì vẫn sẽ xảy ra cái hiện tượng flare nha. Đây là điều mà chúng ta gần như là không thể nào tránh khỏi được ở trên những con máy giá rẻ như thế này rồi. Nhưng mà đủ lại độ chi tiết ở những cái vùng giữa, hoặc là khi mà các bạn chụp ở trong những cái điều kiện ánh sáng nó đều, nó mịn một tí, thì tôi thấy là chất lượng ảnh của nó cũng ok phết đấy chứ. Chúng ta vẫn hoàn toàn có thể sử dụng để lưu trữ hoặc là đăng vội lên story luôn cũng được.
Chỉ có điều nếu như mà các bạn quay video ở trong điều kiện thiếu sáng này thì nó sẽ hơi tệ một tí. Theo quan điểm của tôi, mặc dù chúng ta vẫn có thể quay được độ phân giải cao nhưng mà cái độ chi tiết lúc này nó sẽ không còn duy trì ngon giống như việc là chúng ta quay ở trong điều kiện đầy đủ sáng nữa. Và cái khả năng chống rung của nó cũng đã bắt đầu bị yếu đi rồi. Ví dụ như cái video mà tôi quay cái bắn pháo hoa cái đợt trước ngày xưa tôi đi ấy, thì các bạn có thể thấy là những cái viền sáng xung quanh này nó sẽ bị cháy lên khá là nhiều. Do đó phần nào khiến cho cái video nhìn nó hơi khó chịu một tí. Mặc dù vậy có một cái điểm ngon khác mà không phải có máy nào mức giá này cũng làm được, đấy chính là chúng ta có thể quay video ở độ phân giải 4K ngay trên camera trước này luôn. Rồi, thường là mấy con ở trong phân khúc mức giá này các bạn chỉ có thể quay được độ phân giải là Full HD ở trên camera trước mà thôi. Còn máy này quay được 4K là quá ngon cho những anh em nào muốn làm sáng tạo nội dung, muốn quay video bằng camera trước ở trên Galaxy A35 rồi. Yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ đấy chính là về pin và tốc độ sạc. Pin thì thôi, khỏi cần phải nói quá nhiều rồi nhá. Kiểu gì thì con máy này cũng sẽ là 5000 mAh mà thôi. Mà có vẻ như là Samsung kiểu thích cái con số 5000 hay sao ấy. Đến tận thời điểm hiện tại mấy con Galaxy S25 Ultra vẫn giữ nguyên viên pin 5000 mAh các bạn ạ. Không hề xê dịch một tí nào luôn. Còn tốc độ sạc ở trên con máy này khá là đáng tiếc, nó chỉ là 25W mà thôi. Trong khi đó thì Galaxy A36 đã nâng cấp lên là 45W rồi. Thì cái này cũng là một cái điểm mà cá nhân tôi cảm thấy hơi tiếc một tí. Ước gì nó cũng là 45W thì nó sẽ ngon hơn. Nhưng mà thôi, 25W thì tôi nghĩ là nếu như các bạn mua cho phụ huynh học sinh thì cũng ok ấy, không thành vấn đề gì nhiều đâu. Cái đấy là loa thì đây, để tôi cho các bạn nghe chất lượng âm thanh của Galaxy A35 trực tiếp như thế nào nhá. Rồi. Sao sáng sớm bên tôi hàng ngày về sau cơn mưa rơi tái sinh anh từ đang cho thả tình yêu. Đó, như anh em vừa mới nghe chất lượng âm thanh từ Galaxy A35 ấy, cá nhân tôi đánh giá thì cái loa của nó ở mức gọi là trung bình khá mà thôi. Âm lượng không quá to này, bass bổng các thứ thì cũng gọi là vừa đủ để nghe. Nói chung là cũng không có quá nhiều điểm ấn tượng. Đây cũng là một cái điểm mà chúng ta có thể hiểu được, bởi vì mức giá của con này nó cũng khá là rẻ rồi các bạn ạ. Vậy thì tổng kết lại, Galaxy A35 sẽ là một chiếc điện thoại dành cho những ai khá là dễ hiểu luôn. Cá nhân tôi nghĩ rằng là con Galaxy A35 này nó sẽ phù hợp khi mà các bạn mua làm quà tặng cho bố mẹ, cô dì, chú bác, nói chung là những người lớn tuổi, những cái người mà đã quá quen với cái thương hiệu Samsung. Thì con máy này trong phân khúc mức giá từ 5 cho đến 6 triệu của nó là một phân khúc mức giá không quá đắt. Thì tôi thấy là với những gì mà nó mang lại ấy, dùng khá là ok, dùng mượt mà, ổn định, có thể sử dụng trong thời gian dài cũng được. Hoặc nếu như mà các bạn đang học sinh viên, nói chung là tài chính của các bạn còn không quá nhiều ấy, mà các bạn không tin tưởng các hãng điện thoại đến từ Trung Quốc, các bạn muốn tìm một con máy gọi là cân đối nhiều mặt ở trong cái phân khúc mức giá này thì Galaxy A35 cũng là sự lựa chọn mà các bạn nên cân nhắc. Tất nhiên đấy là trong trường hợp mà các bạn tìm mua được con máy này nhá. Chứ còn ở thời điểm hiện tại thì tôi thấy là gần như con máy này các hãng, các kho họ bán cũng gần như là hết rồi các bạn ạ. Bây giờ cũng chỉ gọi là dọn kho còn lại một vài con mà thôi. Vậy nên là nếu như mà anh em mua được con máy này thì ngon. Còn nếu như không thì các bạn hoàn toàn có thể cố thêm một tí, mua Galaxy A36 thì tôi thấy là những cái nâng cấp liên quan đến pin, liên quan đến màn hình lớn hơn một tí, liên quan đến thiết kế mới thì cũng là những cái điểm cộng mà các bạn cần phải cân nhắc. Và cá nhân tôi cũng đã làm một cái video đánh giá Galaxy A36 rồi. Các bạn hoàn toàn có thể xem lại và mua trực tiếp ở trong đấy luôn cũng được. Bởi vì nếu như mà các bạn mua thông qua cái video của tôi ấy, thì cái mức giá mà các bạn mua nó cũng sẽ rẻ hơn kha khá so với việc mà các bạn mua trực tiếp ở trên Shopee. Rồi, và đó là những cái chia sẻ của tôi liên quan đến Galaxy A35. Vậy thì còn ý kiến của anh em thì sao? Anh em cảm thấy như thế nào về con máy này? Thì cũng đừng ngần ngại để lại dưới phần bình luận của video này nhá. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.